Kênh Nguồn Hy vọng xin giới thiệu đến bạn câu chuyện Sau một lần gặp người học khí công, tính tình tôi đổi khác. Dưới đây là nội dung câu chuyện. Tôi sống trong con phố nhỏ, nơi có nhiều người từ nhiều nơi khác đến sống. Có người làm công nhân, có người phụ hồ, bốc vác, có người làm trong cơ quan nhà nước, cũng có người có cửa hàng riêng bán quần áo. Gần nhà tôi, có bà bằng tuổi tôi. Gia đình bà trước đây hay cãi vã om sòm trong xóm, chỉ riêng việc dạy con cháu học lớp 3, trong khi chỉ bài tập ở nhà mà la mắng con cháu ầm ĩ. Với vợ chồng bà thì người nói câu trước lớn tiếng, người nói câu sau lại lớn tiếng hơn. Hai người như hai cái loa phát mỗi ngày làm cho hàng xóm không khi nào được yên tai. Do gia đình của bà ở trọ trong xóm, nên gần như ai cũng muốn gia đình bà dọn đi nơi khác ở. Con người ngày nay thường hay tức giận, khả năng kiềm chế rất kém, gặp chút sự việc nhỏ cũng dễ gây ra bốc hỏa. Do con người hiện nay khó kiềm chế dẫn đến toàn bộ xã hội khó tìm thấy sự yên bình. Sống trong môi trường xã hội căng thẳng như vậy, cảm giác về hạnh phúc của con người cũng ngày càng ít dần. Trong gia đình là vậy, trên đường phố người xe tấp nập, kèn xe bấm vô tội vạ, mạnh ai nấy tranh giành đường đi. Kể cả khi kẹt xe hoặc không kẹt xe cũng như vậy. Người đi bộ thì mắng người lái xe không đi cẩn thận, không biết nhường đường cho người khác. Người điều khiển xe cũng chửi bới nhau, nào là ai đó dừng xe giữa đường, ai đó chạy xe chậm, ai đó vượt đèn đỏ, vân vân. Đạo đức xuống cấp như vậy dẫn đến nhiều người mắc hội chứng cáu gắt đường phố, cũng vì do chúng ta không thể cảm nhận được bầu không khí hòa ái khi đi trên đường. Tính nóng giận của con người rất dễ gây ra tranh đấu. Tục ngữ có câu, lùi một bước biển rộng trời cao, nhẫn một lúc sóng yên gió lặng. Có nhẫn mới an, nhưng con người hiện nay đa phần là tâm địa hẹp hòi, không thể nhẫn được, không thể nhường nhịn được. Vợ chồng chỉ vì chút việc nhỏ mà cãi nhau, rồi thành ra thù hận nhau, kết cục hôn nhân tan vỡ. Trong công việc chỉ vì chút lợi nhỏ mà tranh giành đến mức kẻ sống người chết, nơi đâu cũng trở thành chiến trường. Người ta còn nói với nhau câu thương trường như chiến trường, thật không hiểu nổi họ sao lại nói ra được những lời đó. Con người hiện nay luôn cảm thấy bản thân mình oan uổng, mất mặt, hoặc nhục nhã, phân ra kẻ thua, người thắng. Đó cũng là do tính tranh đấu hình thành nơi con người hiện nay. Miệng la hét, mắt trợn tròn, chân tay vung vẩy, người nhảy lên chỉ vì cơn bực tức của mình, làm như thế cho thỏa cái tức giận này là vậy. Mất khoảng vài 3 tháng, xóm tôi không còn nghe tiếng cãi vã mỗi ngày từ nhà bà hàng xóm. Bà đi về quê một thời gian sau đó lại lên đã lâu, vậy mà tiếng cãi vã ngày nào không còn thấy nữa. Một lần, con rể và con gái của bà cãi nhau, con rể tỏ thái độ rất hung hăng, không kiềm chế. Nếu như ngày bình thường bà sẽ làm cho ra nhẹ với con rể, bênh vực cho con gái mình. Nhưng lần này thì tôi chỉ nghe tiếng con rể và con gái bà to tiếng. Bà đã nói nhỏ nhẹ với con rể và con gái, vừa an ủi con gái, vừa giáo dục con rể. Bà đã chỉ ra thiếu sót của con gái mình có thiện ý. Cuối cùng con gái của bà đã nhận ra vấn đề của mình và chủ động làm hòa với chồng. Một lần khác, con trai của bà đi làm xa bị người khác lừa tiền, cầu cứu khắp nơi, nhưng không ai giúp đỡ. Bà khuyên con trai hãy chịu thiệt làm phúc. Bà còn cho con trai ít tiền để làm lại từ đầu. Chồng bà xưa nay tính tình nóng nảy và luôn cay nghiệt với bà cũng không để trong tâm. Bà luôn nói với mọi người rằng chồng mình là người tốt, chỉ ác khẩu, chứ bản chất là lương thiện. Bà hàng xóm của tôi bây giờ có thể đối mặt với mâu thuẫn trong cuộc sống bằng tâm thái lạc quan, cuối cùng hóa giải được nhiều mâu thuẫn theo chiều hướng tốt lên. Có người cho rằng nhẫn nhịn là thể hiện của sự nhu nhược, cho nên phải vùng lên tranh đấu. Kỳ thực tranh đấu mới là không vượt qua được chính bản thân mình. Người có thể nhẫn nhịn không phải là người nhu nhược, mà là thể hiện của ý chí mạnh mẽ và phẩm chất cao thượng. Người có phẩm chất cao thượng không nhận thức giống như người bình thường. Họ có thể khống chế những cảm xúc tiêu cực của bản thân bằng ý chí mạnh mẽ.
Có thể có người cho rằng người nhẫn nhịn như thế là quá ngốc, nhưng nhìn từ một góc độ khác, con người ai cũng phải đối mặt với những phiền phức trong cuộc sống. Khi người ta nóng giận, tranh đấu chỉ khiến bản thân càng thêm đau khổ, chứ chẳng thể thay đổi được gì. Người có tấm lòng quảng đại, không tính toán được mất, hơn thua mới có thể khéo léo thoát khỏi mâu thuẫn, gặp dữ hóa lành. Khi bà hàng xóm thay đổi tính tình, là vì hàng xóm. Tôi bắt chuyện và hỏi thăm, nhìn bà bây giờ thật khác xa so với ngày xưa. Da dẻ hồng hào hơn, mắt nhìn sáng và có sức sống hơn ngày xưa, chân tay lanh lợi. Tôi liền hỏi nguyên do bà thay đổi được tính khí của mình. Bà kể thời gian về quê, bà đã được nhóm bạn chỉ cho môn khí công. Môn khí công làm cho cơ thể con người ta khỏe mạnh, tâm tính hòa ái và hiểu sự việc ngoài đời hơn. Bà kể nhiều cho tôi nghe về sự chịu đựng, nhẫn nhịn trong tỉnh giác của bà. Trong nhiều lời tâm sự, tôi nhớ như in câu bà nói, con người nếu không có sự nhẫn nhịn lớn, không có tấm lòng khoáng đạt thì không thể làm được việc lớn. Cũng có thể có đạo lý là vậy. Con người thời gian này nên đừng để quá nhiều cảm xúc bị khống chế. Con người ngày nay cần biết kìm nén cảm xúc trong chính bản thân mình, chắc chắn đắc được nhiều phúc báo. Qua nhiều lần nói chuyện với bà, tính tình của tôi bây giờ cũng đã thay đổi và khác hơn xưa rất nhiều, và đều đi theo chiều hướng tốt hơn. Tháng 10 năm 2021. Tác giả Nguyễn Trường Giang. Trên đây là nội dung câu chuyện Sau một lần gặp người học khí công, tính tình tôi đổi khác. Nếu thấy video này hữu ích, bạn vui lòng nhấn nút like, đăng ký kênh và chia sẻ cho cộng đồng. Chúc bạn luôn bình an, hạnh phúc, tràn đầy sự thiện lương và lòng chân thật. Cảm ơn bạn đã theo dõi.